What's up anh em? Hôm nay mình lại tiếp tục giải một bài lead code nữa. Đó là bài 121 Best time to buy and sell stock. Ở bài này cái input của mình là một cái mảng prices chứa giá của các cổ phiếu qua từng ngày. Ví dụ như ngày đầu tiên giá của cổ phiếu sẽ là 7, ngày thứ hai giá của cổ phiếu sẽ là 1 và ngày thứ ba giá của cổ phiếu sẽ là 5. Việc của mình là phải chọn một ngày để mua cổ phiếu và một ngày để bán cổ phiếu. Và tất nhiên ngày mua phải sau ngày bán rồi. Và mình phải tối ưu cái lợi nhuận, có nghĩa là mình mua thấp bán cao. Cái cách đầu tiên mình sẽ dùng brute force. Thì brute force đây rất là đơn giản, mình sẽ không đi sâu vô. Ở đây mình có hai cái vòng lặp lần nhau. Mình giả sử mình sẽ mua cổ phiếu ở ngày đầu tiên, thì mình sẽ dùng một cái vòng lặp nữa để scan tiếp những cái ngày sau xem lợi nhuận mình kiếm được sẽ là bao nhiêu. Và tiếp tục mình cứ như vậy, mình sẽ tăng cái y này lên. Mình sẽ mua cổ phiếu ngày thứ hai. Mình tiếp tục scan qua từng các ngày kế tiếp. Mình sẽ tìm cái lợi nhuận, xem coi cái lợi nhuận nào cao nhất. Và khi mình xong hai cái vòng lặp này, mình sẽ trả về cái lợi nhuận cao nhất. Và khi mình dùng hai cái vòng lặp lần nhau như vậy, thì time complexity của nó sẽ là of n square. Ở đây mình sẽ không code cách này, mình sẽ đi qua một cách mà chỉ cần một vòng lặp thôi. Có nghĩa là thời gian thực thi của nó là of n. Ok, mình đã vẽ lại cái mảng của mình để cho các bạn dễ hình dung. Ở đây giống như biểu đồ của cái cổ phiếu vậy. Ngày đầu tiên cổ phiếu sẽ là 7, sau đó nó giảm còn 1, sau đó nó lại tăng rồi lại giảm. Vậy thì để mình tối ưu một cái cổ phiếu, mình phải mua ở thấp và bán ở cao. Hay nói cách khác, với mỗi một ngày mà chúng ta muốn bán cái cổ phiếu đó, thì để tư hóa lợi nhuận chúng ta phải mua ở giá thấp. Ví dụ như mình đang ở ngày số 5, mình đang ở đây. Mình muốn bán cái cổ phiếu này đi, thì mình buộc phải mua ở giá thấp nhất có thể. Mình không thể nào mua ngày đầu tiên được, bởi vì mình sẽ lỗ. Mình mua ngày số 4 vẫn có lời, mua ngày số 3 vẫn có lời, nhưng mà mình không có lời nhiều nhất, thì mình phải mua ở ngày thấp nhất. Mình sẽ có một cái biến gọi là mean price, có nghĩa là để mình theo dõi những cái ngày mà giá cổ phiếu xuống thấp nhất. Có một cái biến là profit, có nghĩa là lợi nhuận của mình. Đầu tiên nó sẽ bằng 0, tại vì mình chưa có mua bán gì hết. Cái ngày đầu tiên chúng ta chỉ được quyền mua cổ phiếu thôi, tại vì chúng ta đã có cổ phiếu rồi mà bán. Cổ phiếu ngày hôm nay là 7, mình cho là 7 đô đi. Vậy thì cái giá cổ phiếu mà mình thấy thấp nhất cho tới hiện tại là 7. Tại vì mình mới nhìn thấy một cái cổ phiếu này thôi. Xong rồi tới ngày số 2, mình thấy giá của cổ phiếu hôm nay là 1, có nghĩa là thấp hơn 7 luôn. Mà 7 là cái thằng thấp nhất mà mình từng thấy. Vậy hôm nay mình sẽ keep track lại cái giá của cổ phiếu là 1 đô. Ok, sang ngày thứ 3, giá cổ phiếu đã tăng lên đến 5 đô. Mình sang ngày thứ 3, giá cổ phiếu lúc này là 5 đô. Vậy thì mình tính toán, nếu như mình bán vào ngày hôm nay thì lợi nhuận mà mình có thể thu được là 4 đô. Bởi vì cái giá thấp nhất mình thấy là 1 đô. Vì nếu như mình mua ngay ở cái giá đó và mình bán ngày hôm nay thì mình sẽ lời được 4 đô. Vậy thì mình sẽ update cái profit này là 4. Sang ngày thứ tư, giá cổ phiếu của ngày hôm nay là 3 đô. Nếu như mình bán vào ngày hôm nay thì mình sẽ kiếm được 3 đô, nhưng mình phải bỏ 1 đô để mua cái cổ phiếu ở thời điểm nó thấp nhất. Vậy mình sẽ kiếm được 2 đô. Nhưng mà cái lợi nhuận lúc trước của mình là tới 4 đô lận. Vậy thôi hôm nay chúng ta bỏ. Ok, tiếp tới ngày số 5. Lúc này cổ phiếu đã tăng tới 6 đô. Có nghĩa là số lợi nhuận tối đa chúng ta có thể kiếm được là 5 đô. Mình sẽ update cái profits. 3 cái ngày vừa rồi không có cái ngày nào mà nó dưới 1 đô, nên chúng ta sẽ không có update cái mean price. Ok, mình sẽ qua ngày thứ 6. Lúc này cổ phiếu là 4 đô. 4 đô thì lợi nhuận tối đa chúng ta có thể thu được là 3 đô. Vẫn không thể nào đánh bại cái lợi nhuận 5 đô mà chúng ta đã từng kiếm. Kết thúc thuật toán, lợi nhuận mà mình có thể kiếm được nhiều nhất là 5 đô. Bây giờ mình sẽ đi vào phần coding nha. Ok, giờ mình sẽ đi vô phần code thôi. Mình có một biến là mean price, sẽ là giá của ngày đầu tiên. Bởi vì ngày đầu tiên chúng ta chưa có bán gì hết, chúng ta chỉ được quyền mua thôi. Mình sẽ có một biến là result, có nghĩa là cái kết quả mà mình sẽ trả về, có nghĩa là cái lợi nhuận cao nhất mà mình kiếm được. Mình có một vòng lặp for i in range, sẽ từ ngày 1 cho đến những ngày còn lại. Với mỗi ngày mình sẽ tính cái lợi nhuận nếu như mà mình bán vào ngày hôm nay là sẽ bằng giá của ngày hôm nay trừ cho cái giá thấp nhất mà mình đã từng thấy. Ở đây phải là prices, mình lộn.
và mình sẽ update cái result của mình là sẽ bằng max của hoặc là cái result này hoặc là cái profit mà mình kiếm được vào ngày hôm nay. Và mình cũng không quên update cái min price là sẽ bằng min của hoặc là cái min price mình đang có hoặc là cái giá của ngày hôm nay. Ok, giờ mình sẽ chạy thử nha. Ở đây time complexity của mình sẽ là O of n, bởi vì mình chỉ có một vòng lặp qua các ngày. Mình có space complexity sẽ là một cái constant hay là O of 1. Mình sẽ submit thử nha. Nếu như các bạn có thắc mắc gì thì các bạn có thể comment ở bên dưới. Mình sẽ đọc bình luận của các bạn. Hẹn gặp lại các bạn vào lần sau.